Video này chúng ta sẽ đi liên kết qua lại giữa phần mềm Premiere Pro và DaVinci Resolve. Mục đích là ta sẽ đi tiến hành cắt ghép chỉnh sửa bên Premiere và ta đưa DaVinci Resolve để chỉnh màu. Một vấn đề các bạn lưu ý là khi liên kết như thế này, các bạn không nên làm hiệu ứng trên Premiere. Nếu làm một cái chuyển cảnh bình thường cũng được, nhưng theo mình khuyên các bạn nên cắt ghép thôi. Và sau khi liên kết chỉnh màu bên Premiere chỉnh xong thì chúng ta lúc này đưa qua lại phần Premiere Pro thì bắt đầu chúng ta sẽ làm hiệu ứng. Thì cái cách thức liên kết qua lại như thế này thì chúng ta thực hiện như thế nào? Đầu tiên thì mình sẽ khởi động phần mềm Premiere Pro. Rồi sau đó thì mình sẽ tạo mới một project. Rồi mình đặt tên đó là Premiere Pro. Và mình sẽ lưu trong thư mục mình đã tạo sẵn. Đó là project như thế này. Rồi ok. Rồi sau đó thì mình sẽ import vào đó, import một số thư footage vào. Thì trong cái footage của DaVinci Resolve thì mình sẽ import tất cả ha. Rồi ok, sau đó thì mình sẽ lựa chọn một số footage có độ phân giải thấp thôi để chúng ta làm việc nó trơn tru hơn. Rồi một cái 1080 ha. Rồi mình sẽ tạo mới một siêu hình như thế này. Rồi copy. Thì các bạn có thể là lấy ví dụ bất kỳ một cái footage bất kỳ. Mình sẽ lấy 4 cái footage như thế này. Rồi bấm phím dấu cộng để phóng lớn lên. Rồi mình lấy một đoạn ngắn như thế này thôi. Rồi dùng tới phím là Ctrl+L để chúng ta sẽ tắt liên kết giữa audio và video. Rồi mình xóa cái audio này đi. Rồi mình thu nhỏ lại. Bấm phím delete nha các bạn, để cho nó dịch chuyển cái đối tượng của chúng ta. Rồi các bạn chọn đó rồi bấm delete. Rồi nó sẽ dịch chuyển về cái vị trí kế tiếp. Rồi ok, ví dụ mình lấy một đoạn như thế này, delete. Rồi mình lấy đây thôi, ngắn thôi các bạn. Rồi sau đó mình sẽ add một cái chuyển cảnh vào. Mình vào video transition, mình lại add chọn dissolver cái chồng mờ này. Thì chúng ta có một cái cảnh chồng mờ như thế này. Đây là những cái clip mà chúng ta chưa đưa effect vào, chưa tạo effect. Chúng ta cũng chưa chỉnh màu. Bây giờ chúng ta sẽ đưa qua phần mềm DaVinci Resolve để tiến hành chỉnh màu cho những cái clip này. Thì chúng ta sẽ thực hiện như thế nào? Các bạn sau đó sẽ vào file. Các bạn chọn cho mình đó là export. Chọn cho mình đó là Final Cut Pro XML. Sau đó chúng ta sẽ lưu. Mình lưu trong cái thư mục của project đó ha. Và mình đặt tên đó là export. Và chúng ta cũng có thể là đổi tên của cái file này. Premiere to DaVinci ha. Rồi sau đó thì sẽ save lại. Tiếp đến thì chúng ta sẽ khởi động phần mềm DaVinci Resolve. Rồi sau đó thì mình sẽ tạo mới một cái project mới luôn. Mình đặt tên đó là DR to Premiere Grid. Rồi sau đó chúng ta sẽ import cái file này ha, file XML này. Cái file này chúng ta đã export từ bên Premiere. Rồi mình sẽ import nó vào DaVinci. Rồi sau đó thì mình sẽ import cái file Premiere. Các bạn sẽ vào file, chọn import timeline, import AAF, tìm đến cái file mà chúng ta đã export bên Premiere, open. Thì trong này chương trình nó sẽ hỏi
Đầu tiên là source file. Source file là cái đường dẫn mà chúng ta để lưu. Thứ hai là chúng ta sẽ import, tạo luôn một cái template, tạo một cái tên thế này. Các bạn có thể đổi tên này đi, ví dụ là DR15 to Premiere. Tiếp theo master timecode style là bắt đầu là 1, bởi vì mặc định của chương trình DaVinci nó là 1 giờ chứ không phải là để không, thì cái này cũng không vấn đề gì. Tiếp theo là automatic set project setting, thì nó sẽ tự động set một cái project, tự động cái import những cái source, những clip này đến media pool. Media pool là ngoài media đó. Rồi dùng sharing information, có nghĩa là thông tin chúng ta sẽ sử dụng thuộc tính sizing rồi chúng ta sẽ scale lại. Rồi những cái này các bạn sẽ giữ nguyên. Độ phân giải của clip import vào á, thì đó là 1920 1080 để mình sẽ giữ lại và bấm OK. Rồi đây là cái file mà chúng ta để import vào. Các bạn thấy không? Cái chuyển cảnh nó vẫn giữ ha. Chuyển cảnh trong mờ vẫn giữ đó. Thì các bạn thấy có phải đúng như 4 cái này không? Rồi 1920 1080. Rồi OK. Chúng ta sẽ tiến hành đi chỉnh màu ha. Hay các bạn sẽ quay phần color. Video này thì mình sẽ hướng dẫn cách link qua lại giữa Premiere và DaVinci, cho nên mình sẽ đi nhanh phần chỉnh màu. Ví dụ mình chọn một cái nút add cho cái shot này, ví dụ mình chọn cái này, nhấp đôi thì chương trình nó sẽ add cái nút vào. Các bạn thấy không? Tắt mở ha. Rồi sau đó thì cái nút này, ví dụ như mình muốn add color space của cái shot này vào cái shot thứ hai này, thì chúng ta có thể chọn cái shot này và các bạn tích ở đây. Đầu tiên các bạn chọn cái chưa chỉnh màu nè, rồi mình tích cái con lăn chuột ở trên chuột của chúng ta ha, con lăn nè, cái con lăn ha, tích vào đây thì chương trình nó sẽ add cái màu vào đó, add color space ha, vào trong cái shot này luôn. Các bạn lưu ý ha. Thì đây là cái bước nó thực hiện nhanh đó. Đấy. Ví dụ như ở đây mình sẽ reset lại, tại vì cái tông màu nó không giống với lại cái shot này. Tại vì cháy luôn. Ví dụ mình chỉnh sửa nhanh ha, mình kéo shadow xuống. Rồi lấy lại highlight. Rồi hơi tối thì tăng phần offset lên xíu và mid-tone. Rồi sau đó các bạn vào Luminance and Saturation, rồi bạn sẽ tăng cái giá trị này lên để làm cho cái màu của chúng ta nó tực rực hơn một tí. Đây là những cái bước mình sẽ thực hiện nhanh thôi. Rồi mình sẽ cớ thằng này qua. Đấy, tăng thằng này lên một tí nữa. Rồi đây là những cái bước mình chỉnh nhanh thôi. Các bạn qua phần edit, thì đây là những cái video chúng ta đã chỉnh màu xong rồi. Các bạn có thể kiểm chứng bằng cách tắt ở đây. Đấy. Sau khi các bạn đã chỉnh màu xong thì chúng ta muốn xuất qua lại Premiere để chúng ta đưa effect vào, thì các bạn sẽ làm một bước nữa là đi export file, deliver, chọn của mình đó là Premiere XML ha. Rồi phần video chúng ta sẽ chọn trở lấy là MP4, codec H264 thôi, và chuẩn đó là resolution là 1920 1080. Rồi audio thì chúng ta sẽ tắt đi và tắt không lấy audio. Lơ là mình sẽ lơ vào cái thư mục project của Premiere desktop. Đây, lơ ở phần export ha, tạo một cái thư mục đó là DR15 to Premiere. Rồi OK. Sau đó thì mình sẽ lưu ở trong này. Rồi. Và bước tiếp theo thì chúng ta sẽ add to render queue.
Sau đó chọn đó là Start Render. Sau khi các bạn đã render hoàn thành xong á, thì các bạn vào đây, các bạn kiểm chứng ha. Đây. Thì chương trình nó sẽ xuất ra 4 cái file. 4 cái file để chỉnh màu như thế này. Code H2 số 4. Đấy. Và xuất thêm một cái file XML. Đây. Và sau đó mình vào Premiere. Và mình sẽ import cái file XML đó. Import. Đây. Mình sẽ import nó vào. Thì các bạn thấy nè, sau khi các bạn import cái thư mục, cái file XML đó, thì chương trình nó sẽ tạo mới cho mình một cái sequence và nó import 4 cái file để chỉnh màu. Đấy. 1, 2, 3, 4. Mà một cái file đó là sequence. Khi mình nhấp đôi vào cái sequence này, thì qua đây các bạn thấy nè, đây là những file để chỉnh màu trên DaVinci Resolve. Thì đó là cách mà chúng ta làm việc qua lại giữa Premiere Pro và DaVinci Resolve.